Tại sao mà Việt Nam, một đất nước có rừng vàng, có biển bạc lại phải nhập khẩu rác? Đúng vậy, đó chính là rác. Nhưng không phải là rác sinh hoạt bừa bãi, mà là phế liệu, nhựa, giấy, kim loại đã qua sử dụng, được đóng gói vào container từ những nước khác và trở về Việt Nam. Trước hết chúng ta cần phải làm rõ một khái niệm khi nói Việt Nam nhập khẩu rác. Không phải là nhập những đống rác bừa bãi bốc mùi mà bạn thấy ở bãi rác. Rác ở đây là cách gọi dân dã của phế liệu, tức là những thứ như là chai nhựa đã qua sử dụng, giấy vụn từ sách báo cũ hoặc kim loại phế liệu từ xe ô tô và máy móc hỏng. Những thứ này được những nước như là Nhật, Mỹ hay là châu Âu thu gom, phân loại kỹ càng, đóng container và xuất sang Việt Nam. Tại sao ư? Bởi vì chúng là nguyên liệu cho những ngành sản xuất để từ đó có nhựa mới, giấy mới, thép mới tại Việt Nam. Hãy hình dung như thế này. Một chai nhựa bạn uống hết nước, thay vì vứt đi, nó được thu gom, làm sạch, rồi biến thành hạt nhựa để sản xuất chai mới. Hoặc là một đống báo cũ được nghiền ra xử lý, biến thành giấy in mới. Đó chính là ý nghĩa của phế liệu nhập khẩu. Nhưng tại sao Việt Nam không tự dùng phế liệu của mình? Một đất nước có 100 triệu dân mà phải đi nhập phế liệu từ nước ngoài. Việt Nam hiện nay là một trong những quốc gia có ngành công nghiệp phát triển nhanh nhất tại Đông Nam Á. Các ngành như là nhựa, giấy, thép đang bùng nổ, phục vụ cả thị trường trong nước lẫn xuất khẩu. Nhưng để sản xuất được những sản phẩm này, các nhà máy sẽ cần nguyên liệu và đây là vấn đề lớn. Phế liệu trong nước không đủ để đáp ứng nhu cầu. Ví dụ, ngành nhựa Việt Nam tiêu thụ khoảng 10 triệu tấn nguyên liệu mỗi năm, trong đó có đến 80% là nhập khẩu. Tại sao lại phải nhập nhiều đến vậy? Vì hệ thống thu gom và phân loại rác nhựa trong nước vẫn còn rất hạn chế. Ở Việt Nam, rác thải thường bị lẫn với rác sinh hoạt như là thức ăn thừa, đất cát nên chất lượng không cao, khó dùng để tái chế. Trong khi đó, nhựa phế liệu nhập từ Nhật, Mỹ hay châu Âu đã được phân loại kỹ càng, sạch sẽ và đáp ứng tiêu chuẩn kỹ thuật để sản xuất hạt nhựa tái sinh hoặc những sản phẩm nhựa mới. Ví dụ, để làm một chiếc chai nhựa mới bạn cần hạt nhựa. Hạt nhựa có thể được sản xuất từ dầu mỏ gọi là nhựa nguyên sinh nhưng giá thành cao và tốn tài nguyên. Dùng nhựa phế liệu tái chế thì rẻ hơn. Các doanh nghiệp Việt Nam đã nhập nhựa phế liệu vì nó rẻ, chất lượng và giúp họ cạnh tranh tốt trên thị trường. Ngành giấy cũng không nằm ngoài câu chuyện này. Việt Nam sản xuất hàng triệu tấn giấy mỗi năm, từ giấy in, giấy bao bì cho đến giấy công nghiệp. Những nguồn giấy vụn trong nước như là sách cũ, báo cũ thường không được thu gom bài bản. Nhiều giấy vụn lẫn tạp chất làm giảm chất lượng khi tái chế. Trong khi đó, giấy phế liệu nhập từ Nhật, Mỹ hay là Hàn được phân loại kỹ, đáp ứng những quy chuẩn kỹ thuật quốc gia. Loại giấy này thường là giấy báo cũ hoặc là giấy văn phòng, rất phù hợp để sản xuất giấy tái chế. Chẳng hạn để làm một hộp giấy cắt tông, nhà máy cần giấy vụn chất lượng cao. Nhập khẩu giấy phế liệu giúp họ giảm chi phí, tăng chất lượng sản phẩm và đáp ứng nhu cầu xuất khẩu sang những thị trường khó tính là châu Âu. Về ngành thép thì sao? Thép phế liệu như là thanh sắt, thép cũ hay là mảnh vụn từ công trình xây dựng được nhập về để sản xuất thép mới. So với khai thác quặng sắt và sản xuất từ đầu, dùng thép phế liệu tiết kiệm chi phí, năng lượng và giảm phát thải khí nhà kính. Ngành xây dựng Việt Nam đang phục hồi mạnh mẽ, đặc biệt với những dự án hạ tầng lớn. Tóm lại, nhu cầu sản xuất khổng lồ của Việt Nam cùng với việc thiếu hụt phế liệu chất lượng cao trong nước đã khiến việc nhập khẩu phế liệu trở thành một giải pháp tất yếu. Nói đến ngành nhập khẩu phế liệu, nhiều người nghĩ ngay đến ô nhiễm môi trường và rác bừa bãi. Nhưng thực tế đây là một ngành kinh tế mang lại lợi ích to lớn. Hãy cùng xem lý do tại sao nhập rác lại có lãi hơn so với những gì mà chúng ta vẫn đang nghĩ. Trước hết là bởi phế liệu nhập khẩu thường rẻ hơn nhiều so với nguyên liệu thô. Ví dụ, giá thép phế liệu nhập khẩu chỉ khoảng hơn 300 đô một tấn, trong khi sản xuất thép từ quặng sắt có thể tốn gấp đôi hoặc thậm chí là gấp 3. Tương tự thì chúng ta có nhựa phế liệu cũng rẻ hơn nhiều so với nhựa nguyên sinh từ dầu mỏ. Điều này giúp các doanh nghiệp Việt Nam giảm giá thành sản phẩm, cạnh tranh tốt hơn trên thị trường quốc tế. Ngoài ra, việc này cũng có ý nghĩa giúp bảo vệ tài nguyên thiên nhiên. Thay vì khai thác thêm dầu mỏ để làm nhựa hay quặng sắt để làm thép, việc tái chế phế liệu giúp tiết kiệm tài nguyên thiên nhiên. Đây là một phần quan trọng trong cam kết của Việt Nam về giảm phát thải khí nhà kính và phát triển bền vững. Nhập khẩu phế liệu là một phần của kinh tế tuần hoàn, nơi rác thải được chế biến thành tài nguyên mới. Ví dụ, chai nhựa cũ được tái chế thành sợi polyester để làm áo thun, hoặc thép phế liệu được nhớ chảy để làm thanh thép xây dựng. Kinh tế tuần hoàn không chỉ giúp giảm rác thải mà còn tạo ra giá trị kinh tế mới. Và đây là phần mà nhiều người quan tâm nhất. Nhập rác về thì có gây ô nhiễm hay không? Câu trả lời khá phức tạp, vừa có lại vừa không. Năm 2018, khi Trung Quốc ban hành lệnh cấm nhập khẩu 24 loại phế liệu, các nước như là Mỹ, EU hay Nhật Bản phải tìm nơi mới để xả phế liệu mà chúng ta vẫn nói dân dã là xả rác. Kết quả Đông Nam Á, trong đó có Việt Nam, trở thành một điểm đến mới. Nhưng không phải lô hàng nào cũng sạch. Một số container chứa rác thải lẫn tạp chất, thậm chí là chất thải nguy hại như là nhựa bẩn, hóa chất hoặc vật liệu không thể tái chế.
Những container này nếu không được xử lý đúng cách có thể gây ra ô nhiễm môi trường nghiêm trọng và nó trở thành những bãi rác khổng lồ gây áp lực lớn lên hệ thống xử lý. Một lý do lớn khiến vấn đề trở nên nghiêm trọng là quản lý phế liệu nhập khẩu còn quá nhiều lỗ hổng. Ở Việt Nam, việc kiểm soát phế liệu nhập khẩu còn chưa thực sự được làm chặt. Một số doanh nghiệp đã lợi dụng kẽ hở để nhập rác bẩn, tức là phế liệu không đạt tiêu chuẩn kỹ thuật. Sau khi nhập, họ không xử lý được hoặc cố tình bỏ lại cảng, khiến cơ quan hải quan phải đau đầu. Trong khi nhập phế liệu từ nước ngoài, thì Việt Nam cũng đang vật lộn với rác thải từ chính trong nước. Mỗi năm chúng ta thải ra khoảng 3,2 triệu tấn rác nhựa, nhưng trong đó hơn 80% không được tái chế mà bị chôn lấp hoặc là đốt. Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh mỗi ngày thải ra hơn 80 tấn rác nhựa và túi ni lông. Điều đáng buồn là chỉ hơn 10% số này được tái chế, số còn lại gây ô nhiễm rất nặng, gọi là ô nhiễm trắng, nhựa tràn lan trên sông, hồ, biển và đất liền. Vậy là trong khi vẫn phải nhập phế liệu để sản xuất, thì Việt Nam lại phải đối mặt với nguy cơ trở thành bãi rác của thế giới nếu quản lý không tốt. Đây là một bài toán khó, đòi hỏi cả chính sách lẫn ý thức của cộng đồng. Và để có được những điều đó thì Việt Nam đã hành động. Từ năm 2018, Việt Nam đã ngừng cấp giấy phép mới cho nhập khẩu phế liệu và yêu cầu các doanh nghiệp phải có giấy phép môi trường theo Luật Bảo vệ Môi trường 2020. Phế liệu nhập khẩu phải đáp ứng những quy chuẩn kỹ thuật quốc gia. Những quy định này nhằm đảm bảo chỉ nhập phế liệu sạch, có thể tái chế và không gây ô nhiễm. Cơ quan hải quan cũng đã tăng cường kiểm tra, buộc tái xuất các lô hàng không đạt chuẩn. Và chính phủ đặt mục tiêu trong tương lai, túi ni lông ở siêu thị, ở trung tâm thương mại phải thân thiện với môi trường với tỷ lệ càng cao càng tốt, rồi là rác nhựa phải được tái chế. Những phong trào như là trường học giảm thiểu rác nhựa, chợ xanh hay ngày Chủ nhật xanh đang được triển khai để nâng cao ý thức cộng đồng. Những chính sách này cho thấy Việt Nam đang cố gắng cân bằng giữa lợi ích kinh tế và bảo vệ môi trường. Nhưng để thành công thì cũng không hề đơn giản. Bây giờ thì có lẽ các bạn đã hiểu tại sao Việt Nam phải nhập khẩu rác rồi. Đó không chỉ là chuyện nhập rác về để vứt đi, mà là nhập nguyên liệu phế liệu dùng để sản xuất, phục vụ, tiết kiệm tài nguyên và thúc đẩy nền kinh tế. Nhưng đi cùng với lợi ích kinh tế là những thách thức lớn về môi trường và quản lý. Việt Nam đang nỗ lực để không trở thành bãi rác của thế giới, mà hướng đến một nền kinh tế tuần hoàn, nơi rác thải được biến thành tài nguyên quý giá. Còn bạn nghĩ sao về vấn đề này? Liệu chúng ta có nên tiếp tục nhập khẩu phế liệu, nhập khẩu rác về hay không? Hay nên tập trung phát triển tái chế trong nước? Hãy để lại ý kiến của bạn dưới phần bình luận. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Bạn cũng có thể để lại những góp ý về những chủ đề mình thực hiện ở trong tương lai.